Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nói chuyện một chút về việc sắp xếp cặp đấu ở trên cấp độ Epic tính đến thời điểm hiện tại. Ok. Rồi thì ngày hôm nay chúng ta đã có cái thông tin liên quan đến bảng đấu ở trên cấp độ Epic của bản đồ Hawaii. Và sau khoảng 12 tiếng đồng hồ thì hiện tại là mình vẫn chưa nhận được bất cứ một cái thông tin nào liên quan đến việc chia chác các bên ở trong bản đồ này. Thì đây là một trong số những cái cấp độ chiến đấu ở trên cấp độ 4 mà nó khiến cho các nhà ngoại giao phải hoạt động hết công suất. Nó không giống với các bản đồ cấp độ thấp hơn, khi mà ngay thời điểm công bố bản đồ đã có một số liên minh hình thành lên cụm nhóm liên minh bắt tay lẫn nhau rồi. Còn ở trên cấp độ 4 ở bản đồ Epic thì mọi thứ nó diễn ra khá là mất thời gian, và dường như là một ngày để các nhà lãnh đạo, các nhà ngoại giao làm việc là không đủ. Còn trong khi đó những anh em ở các cấp độ thấp hơn thì cảm thấy chờ đợi để trước khi bắt đầu cuộc chiến là một khoảng thời gian rất dài. Đó. Thế nên là sau khoảng hơn 12 tiếng đồng hồ thì hiện tại vẫn chưa có bất cứ một cái thông tin gì liên quan đến việc chia các bên, chia phe ở trên bản đồ cấp độ 4 này cả. Rồi tuy nhiên là chúng ta cũng sẽ xem tổng quan một chút về cái bản đồ này để cho các bạn là những người mà chúng ta không được có cơ hội tham gia vào cấp độ Epic, chúng ta cũng có thêm một cái góc nhìn và thêm một cái cảm nhận xem là mùa giải này nhà phát hành đã thay đổi những cái điều gì. Ok. Rồi thì trước tiên nhìn về bản đồ, nhìn về các liên minh tham gia vào trong bản đồ cấp độ 4 này thì chúng ta có thể thấy ngay là hai cái đại diện đã được loại khỏi bản đồ cấp độ 4 Epic so với mùa giải lần trước để thay thế bằng hai cái đại diện mới. Trong khi đó thì 6 đại diện còn lại là vẫn là những cái tên cũ so với bản đồ trước thôi. 6 đại diện đó là gì? Thứ nhất là S3, GOAT của S3 đây với 89 tỷ lực chiến cho 122 thành viên. Cái thứ hai là liên minh WRK đến từ S57 với 92,1 tỷ lực chiến cho 128 thành viên. Cái thứ ba là S40 với 58 tỷ lực chiến cho 110 thành viên. Cái thứ tư là máy chủ 84 với 79,2 tỷ lực chiến cho 120 thành viên. Cái thứ năm là S2 đấy, 49,5 tỷ lực chiến cho 103 thành viên. Và thứ 6 là F2P của S49. Sau một khoảng thời gian lặn ngụp dưới cấp độ vàng thì họ đã quay trở lại bản đồ Epic sau mùa giải trước, và đến mùa giải lần này họ vẫn góp mặt với 40,5 tỷ lực chiến cho 122 thành viên. Còn hai cái đại diện mới góp mặt trong bản đồ lần này đó chính là liên minh của mình với 56,3 tỷ lực chiến cho 129 thành viên, và ILC của S18 là 47,4 tỷ lực chiến cho 69 thành viên. Một con số rất ít. Các bạn nhìn nha, con số thành viên rất ít nhưng sở hữu lực chiến lên đến 47,4 tỷ lực chiến. Kinh khủng. Ở trong này thì có lẽ là đánh giá thấp nhất là F2P với cái số lượng thành viên rất lớn nhưng lực chiến của họ rất thấp. Chúng ta sẽ cùng xem chi tiết cụ thể hơn, xem là có đánh giá khách quan. Ở đây là có cô nàng Tiny Peach 1,1 tỷ lực chiến, Pumpkin 1,31 tỷ, Dirt Can Dance 1,19 tỷ. Rất nhiều tỷ các bạn ạ, chứ không phải hàng trăm triệu nữa rồi. Đấy. Kitten Mama cũng 1,23 tỷ và Kitten Papa cũng 1,15 tỷ rồi. Đấy. Anh chàng Long Di này lâu lắm không gặp, bây giờ cũng đã 1,15 tỷ rồi. Đấy. Mai C3 cũng là 1,09 tỷ. Trong khi đó toàn 800-900 triệu thôi. Đấy. Riêng của anh chàng Just Luna này là gần 600 thì nghe hơi đuối nhỉ. Đấy. Black Wolf cũng 900 triệu rồi. Đấy. Mang tiếng là thấp nhất nhưng mà lực chiến của họ cũng rất cao các bạn ạ. Rồi, đấy là cái review qua nhỉ. Review qua thì xem ví dụ Liên minh 84 này có sự bổ sung lực lượng gì không. Mình show cho các bạn xem một lượt.
Đấy, thực ra là trong một vài mùa giải gần đây thì mình cũng không có theo dõi về sự biến động của các người chơi lớn ở trong các liên minh lắm, cho nên là cũng không rõ là có sự thay đổi gì không của các liên minh này. Đấy, nhiều bạn quan tâm đến việc boss máu 99 có còn chơi không thì đây cũng show cho các bạn luôn. Đấy, Azerbaijan 555, đấy, QVK, Q8, KVKT. Đấy, rồi Matt Jack, anh chàng này đang giao này. PTC. Ok, đây là S40 các bạn ạ. Đấy. Đây khả năng là cái ác phụ của một anh chàng nào đó rồi. Ok. ILC của S18 này. Đấy. Là một trong số những cái máy chủ mà mình đánh giá là có sự đồng đều khá tốt và lực đánh nhá, chứ không phải lực chiến các bạn ạ. Lực đánh cũng khá ổn khi mà tỷ lệ online của họ khá là đồng đều và cái số lượng tập đoàn quân được thành lập cũng khá tốt. Đấy, số lượng người chơi cũng 69 người thôi. Đã 47,4 tỷ rồi. Đấy. Khá là đồng đều các bạn ạ. S2 này là mạnh mẽ rồi, kinh khủng rồi. Nhờ, lực người chơi cũng lực chiến rất lớn. Ok. Rồi còn hai đại diện này thì có lẽ là mình sẽ không bàn nữa rồi, vì là cầm trịch trong bản đồ này. Cái quan trọng nhất là hai ông lớn này sẽ phân chia kèo đấu như thế nào thôi. Nhưng mà trước khi mà chúng ta tiến đến một cái kết quả phân chia kèo đấu cụ thể thì hãy nhìn vào cái bản đồ. Hãy nhìn vào vị trí xuất phát của các thành viên trong của các liên minh trong cái bản đồ này để chúng ta có thể dễ dàng nhìn thấy được cái cục diện chiến đấu ở trên bản đồ này để làm sao cho nó hấp dẫn nhất có thể. Thế thì ví dụ như nếu là mình là một cái bàn tay có quyền lực có thể sắp đặt được ở trên cái bản đồ này thì mình sẽ làm như thế nào? Đầu tiên là hai anh em là VKRK và GOAT nằm ở hai bên rồi, thì rõ ràng hai ông này sẽ phải gánh vác cái đối trọng lẫn nhau. Chứ nếu như mà để hai ông này vào một phe thì cộng thêm một ông nữa thì 6 ông còn lại khả năng đánh đấm sẽ rất là mệt mỏi. Thế thì thay vào đó chúng ta sẽ chia đều cái cặp đấu này ra. Thay vì là hai ông này bắt tay nhau thì sẽ là hai ông sẽ đứng làm hai phe lớn, hai leader của các phe lớn, giống như cái video clip gần nhất mà mình đã giới thiệu cho các bạn rồi đấy. Đó, thế thì GOAT sẽ lãnh đạo một phe và VKRK sẽ lãnh đạo một phe. Thế thì bây giờ đến cái đối tượng thứ hai là những liên minh đứng ở gần nhất so với hai cánh này. Thế thì rõ ràng là 84 và S40 thì sẽ không thể đồng minh với VKRK được. Bởi vì nếu như đồng minh như thế thì từ vòng 1 đến vòng 2 này sẽ rất nhàm chán. Và thực tế vòng 3 cũng sẽ vậy, cũng nhàm chán không kém. Thế cho nên là một trong hai ông ở hai bên này sẽ chỉ có một người được làm đồng minh thôi, đúng không ạ? Tương tự như vậy là F2P và S2 cũng thế. Thì họ cũng không thể nào là cả hai ông này bắt tay được với GOAT. Bởi vì như vậy cũng sẽ rất nhàm chán, farm đến tận ngày thứ 15, 16 mới bắt đầu có thể chiến đấu được thì nó sẽ rất là buồn. Thay vào đó thì một ông chắc chắn sẽ phải nằm ở bên phe đối phương. Thì mình giả dụ nhé, là S40 sẽ nằm ở bên phe GOAT và 84 sẽ bắt tay với VKRK. Cái này là căn cứ ở trên bản đồ cấp độ 4 lần trước. Đấy, và ở cánh đối diện bên này thì F2P cũng sẽ lại bắt tay với GOAT, còn S2 sẽ nằm ở phía phe VKRK. Như vậy là chúng ta đã có cái sự cân bằng là cặp đấu là VKRK 84 S2, sau đó là S40 F2P và GOAT. Đấy. Thì tức là mình đang nói về vị trí thôi nha, chứ không phải nói về cái cân bằng về sức mạnh. Bởi vì sức mạnh nó còn được đánh giá bởi khả năng chiến đấu của các thành viên trên bản đồ này nữa, nên là nói như thế nó sẽ rất là vô cùng. Thế bây giờ là cái vị trí nó sẽ khi ép chúng ta phải chiến đấu thì nó sẽ hấp dẫn hơn khá là nhiều. Đó. Rồi thế thì bây giờ tiếp theo là ông VET và ông ILC thì sẽ phải theo như thế nào? Thì rõ ràng là cái việc phân chia đấy nó sẽ khá khó đối với hai cái thành viên này. Bởi vì ông VET này mà theo VKRK thì nó lại hình thành một cái giải rất dài là đồng minh với nhau. Đấy, tương tự như vậy là bên này cũng thế. Đấy, bên này thì giải quyết được một cái chuyện là ông S2 này can thiệp vào giữa, còn ILC và S40 sẽ nằm ở đầu cánh, F2P và GOAT nằm ở đầu cánh, S2 nằm ở giữa ngăn ra rồi thì ok. Nhưng mà ngược lại nếu như ILC này mà vào phe của VKRK đấy,
Còn VAT lại vào phe của GOAT này, nó sẽ thành một giải như này thì cũng bất hợp lý, có phải không các bạn? Đấy, thế cho nên là kèo đấu nó rất là khủ khoằm và rất là khó để có thể phân định. Đấy, để cho cái bản đồ nó hấp dẫn nhá. Chứ dường như là những người chơi ở trên này, những người chơi là leader ở trên bản đồ cấp độ 4 này, họ thường không quá quan tâm vào phần thưởng cuối cùng cho lắm, mà họ chỉ quan tâm xem là chiến đấu như thế nào. Mình nghĩ là như vậy. Thế thì thay vì vậy thì cái việc phân chia kèo đấu nó sẽ rất khó khăn. Và dự đoán của các bạn như thế nào về các kèo đấu này thì có lẽ là để lại phần bình luận. Phần chém gió của mình đến đây là kết thúc. Rồi các bạn hãy cùng nhau dự đoán xem bản đồ này ai sẽ làm giữ ngôi vương ở phần trung tâm của bản đồ. Thì hãy để lại phần bình luận cùng dự đoán. Và chúng ta sẽ cùng chờ xem 26 ngày sau ai là người đã may mắn dự đoán được điều này. Rồi, đừng quên cho mình một like, share và subscribe cái channel. Ngoài ra thì nếu có thể hãy tham gia vào chương trình hội viên của Hatch Game để ủng hộ mình thì ra thêm nhiều video clip hơn nữa nhé. Còn bây giờ, goodbye.